Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Và ngày hôm nay mình sẽ xin gửi tới các bạn một cái video nói về cái phần ánh sáng tự nhiên trong nhiếp ảnh. Và bây giờ mình xin phép được bắt đầu luôn. Thì như các bạn đã biết ấy, thì trong nhiếp ảnh ấy, thì đó ánh sáng là một cái thứ vô cùng quan trọng. Và nếu khi các bạn làm chủ được ánh sáng thì có nghĩa là các bạn làm chủ được cái phần nhiếp ảnh của mình. Đó. Vậy thì cái ánh sáng tự nhiên nó quan trọng như thế nào? Thì cái ánh sáng tự nhiên á, là cái ánh sáng nó luôn luôn hiện hữu xung quanh chúng ta. Ví dụ như các bạn buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều hay buổi tối thì đó cũng đều là ánh sáng tự nhiên. Và ánh sáng tự nhiên là cái nguồn sáng gì mà tức là nguồn sáng nó đang hiện hữu xung quanh mình và mình không làm chủ được nó, và mình sẽ dựa theo nó để mình sáng tạo ra những cái shot hình, những cái bức hình và cho các bạn những cái nguồn sáng theo cái môi trường mà các bạn đang ở cạnh. Đó, vậy thì đó là cái ánh sáng tự nhiên. Vậy thì cái ánh sáng tự nhiên ấy, mình ở đây mình xin chia làm 4 cái thành phần. Thành phần thứ nhất là ánh sáng lao cây, tức là ánh sáng yếu. Thành phần thứ hai là ánh sáng hai cây, là ánh sáng mạnh. Và phần thứ ba là ảnh ngược sáng, Stinghalty. Và thành phần thứ tư đó là ảnh đen trắng, black white. Đây mình xin giới thiệu các bạn là 4 thể loại, 4 thành phần trong cái ánh sáng tự nhiên, và mình xin phép được đi vào chi tiết từng các thành phần như sau. Thành phần thứ nhất là ánh sáng lao cây. Vậy thì bây giờ mình xin đi vào phần lý thuyết một chút. Thì ánh sáng lao cây là gì? Vậy thì ánh sáng lao cây ấy, là lao cây lighting, dùng để chỉ một phong cách của nhiếp ảnh. Các bạn nhớ nhé, ý thứ nhất nó sẽ là một phong cách trong nhiếp ảnh. Kể cả ở Việt Nam chúng ta và trên thế giới, rất nhiều nhiếp ảnh gia đang sử dụng phong cách nhiếp ảnh, sử dụng phong cách lao cây này để làm gì? Để chơi với ánh sáng. Người ta gọi là chơi với ánh sáng. Đó. Và trong đó người ta sẽ sử dụng cái này, đặc trưng của nó là gì? Đặc trưng ý thứ hai nó là trong đó người ta sử dụng này, các bạn sử dụng tông màu đen. Các bạn nhớ như nhé, tông màu đen làm chủ đạo và để tạo ra một cái hình ảnh ấn tượng. Mình xin đi vào hai ý. Ý thứ nhất là phong cách của nhiếp ảnh, và ý thứ hai đó là tông màu đen làm chủ đạo để tạo ra một ảnh ấn tượng. Và trong khi chụp điều kiện ánh sáng yếu, độ tương quan trở nên rõ nét. Đấy, các bạn, ý thứ ba đó là độ tương quan hay còn gọi là gì? Độ tương phản trở nên rõ nét. Tương phản ở đây, tương quan hay tương phản là cái gì? Tức là độ tương phản hay là độ chênh nhau giữa vùng sáng và vùng tối các bạn nhé. Đó, độ tương quan trở nên rõ, tức là tối và sáng nó rõ rệt. Đấy là ý thứ ba, độ tương quan. Và nằm nổi bật để làm gì? Làm nổi bật chủ thể. Đây, ý thứ tư là nổi bật chủ thể muốn chụp. Đấy. Vậy thì có nghĩa là mình xin tóm tắt lại cái ý của cái phần lý thuyết trong cái ánh sáng lao cây là như sau. Vậy thì ánh sáng lao cây là một phong cách để chỉ một phong cách trong nhiếp ảnh mà người chụp muốn làm nổi bật chủ thể muốn chụp trong cái vùng tối làm chủ đạo, và khi ở vùng tối đó độ tương quan, độ tương phản sáng và tối rõ nét. Đây, các bạn hiểu nôm na là như thế nhé các bạn nhé. Đấy, mình xin tóm tắt lại 4 cái ý của cái định nghĩa ánh sáng lao cây là gì. Mình có thể xem ví dụ ở các hình ở đây, mình lấy ví dụ là thì cái ví dụ này, những cái hình ảnh minh họa ở đây mình xin phép là mình sẽ sử dụng trên trang MyWeb đi các bạn nhé. Đó. Vậy thì ở đây tức là ý phụ. Vậy thì không chỉ để tạo ra một hình ảnh tối mà còn là sự chọn lọc ánh sáng. Cái vấn đề đó là sự chọn lọc ánh sáng các bạn nhé, sự chọn lọc trong ánh sáng, chứ không phải là chỉ có mỗi là hình ảnh tối, cứ tối là được đâu, mà nó là sự chọn lọc để gì? Các thành phần cụ thể của hình ảnh được chiếu sáng, Thông thường bạn thường cố gắng thông thường các bạn hiểu là các bạn thường cố gắng tránh bóng đổ, đặc biệt là trên khuôn mặt và xung quanh mắt của đối tượng. Đó, thì cái này thì đương nhiên nếu mà khi mình chụp ảnh thông thường thì mình thường tránh những cái này ra. Đó, thì bạn có thể thử chụp trong điều kiện ánh sáng thấp để tránh điều này. Thay vì các bạn phải thông thường các bạn phải tránh những cái bóng đổ đó trên mặt, thì bây giờ bạn xem xét đây, cái ý này nó rất quan trọng nhé. Bạn hãy xem xét chúng như một cái gì?
xem xét chúng như một cái thành phần. Đấy, các bạn thành phần để xác định tâm trạng của toàn bộ bức ảnh. Đấy, cái này nó ý này nó rất là quan trọng, các bạn chú ý chỗ này nhé. Thay vì mình căng thẳng để mình tránh thay vì mình phải tránh những cái bóng đổ mà nó xuất hiện trên khuôn mặt hay là xuất hiện trên chủ thể hay xuất hiện ở đâu đó, thay vì mình tránh thì bây giờ mình hãy lấy chúng, nó sẽ làm thành phần xác định tâm trạng của toàn bộ bức ảnh đó. Và thủ thuật sau nó sẽ giúp bạn tạo ra ánh sáng và bóng đổ cùng vị trí mà mong muốn. Có nghĩa là nếu mà khi các bạn xem xét chúng cái bóng đổ, những cái vùng bóng đổ đó nó như một cái thành phần để xác định tâm trạng của toàn bộ bức ảnh ấy, thì lúc này nó sẽ giúp cho bạn khi các bạn chơi lao cây, nó sẽ tạo ra cái gì? Nó sẽ tạo ra cái ánh sáng, nó sẽ tạo ra cái ánh sáng và bóng đổ đúng ngay vị trí mà bạn mong muốn đó. Có nghĩa là bây giờ chúng ta sẽ chơi về cái bóng đổ đó. Thì đây này, mình ví dụ cho các bạn trong cái bức hình như thế này, thì cái chủ thể của mình nó đang nằm ở trong cái vùng bóng đổ mà của cái ô cửa hay là cái gì đó nó tạo ra, đúng không ạ? Đấy, và thì mình sẽ đi theo những cái ví dụ tiếp theo này. Đây, mình sang cái ví dụ này nhé, các bạn chú ý này. Vậy thì thay vì đây các bạn nhìn thì đây chính là cái bức tường, đây là cái bức tường màu trắng và đây là có những cái vệt đen, có nghĩa là cái vệt này là vệt của một cái những cái lam mái nhà hay những cái ô dù gì đó nó tạo ra, nó đổ bóng vào cái bức tường này. Đấy, thì thay vì mình tránh nó đi thì bây giờ mình sẽ lấy nó làm cái gì, cái hình tượng nghệ thuật. Sau đó mình sẽ đưa chủ thể của mình, tức là chủ thể của mình đây là mình có gọi là một chủ thể đi, mình sẽ đưa chủ thể của mình vào trong cái bóng đổ đó để tạo ra cái ấn tượng. Vậy thì mình quay lại cái vấn đề, hoặc là như bức hình này nha, hoặc là như bức hình này thì mình sẽ xin phép là zoom lên đây. Đấy, thì các bạn chú ý này đó, mình sẽ xin phép mình zoom lên nha, zoom lên cho nó rõ này. Các bạn chú ý thì các bạn thấy rằng xung quanh bối cảnh nó đang tối bởi vì do bóng đổ, bóng nắng nó tạo ra, đúng không ạ? Đó, thì xung quanh nó tối này, chỉ có mỗi cái ô chỗ này, khu vực chỗ này ở chính giữa này và sáng, thì chủ thể mình đang được đặt ở trong chỗ sáng mà xung quanh nó là tối. Mình xem một cái ví dụ nữa đi cho cụ thể. Đây, ví dụ này, mình xin quay lại thêm một cái ví dụ này nữa. Đây đó. Vậy thì đây là một cái bức tường, đây là một cái ô cửa. Cái trên bức tường này có những cái bóng cây nó đổ vào bức tường, và cái ô cửa này chỗ này tối, nhưng mà trong vùng tối này có một cái ánh nắng nó rót vào và cô dâu, vị trí của cô dâu được đặt đúng cái chỗ ánh nắng rót vào này đó. Vậy thì mình xin phép quay lại cái định nghĩa như sau. Lao cây là trường hợp sử dụng phông nền tối và chủ thể sẽ làm được nổi bật trong cái phông nền tối đó, và lúc này độ tương quan giữa sáng và tối trở nên rõ nét. Đấy, vậy thì cái vấn đề này các bạn chú ý cho mình cái câu là độ tương quan giữa sáng và tối trở nên rõ nét, thì có nghĩa là lúc nào nó sẽ xuất hiện và khi nào mình có thể chơi được cái này. Tức là khi các bạn có cái nguồn sáng cực mạnh, giống như là hôm nay trời nắng gắt đấy, và thì các bạn phải điều kiện của bạn là có nguồn sáng mạnh, có nghĩa là hôm nay trời nắng thì các bạn mới có thể chơi được cái này. Còn nếu mà các bạn chụp trong phòng hoặc trong indoor, hay là chụp ở những ngày mà trời nó mây mù hoặc là trời nó mưa, thì nó sẽ không có hiện tượng này xảy ra, và bắt buộc các bạn là phải trời nắng gắt. Đấy, nắng gắt có bóng đổ và bóng đổ mạnh thì nó sẽ tạo ra những này. Và khi bóng đổ mạnh đó, vậy thì những cái tán cây, các bạn xem lại cái hình này, những tán cây nó đang đổ lên cái bức tường của bạn, đúng không ạ? Đó, và chủ thể sẽ nằm rót đúng vào cái điểm sáng mà trong cái chỗ mà cái vùng tối mà cái bóng đổ nó tạo ra. Đây, đó, thì đây chính là lao cây. Đây cũng vậy, đúng không ạ? Đây cũng vậy. Đó, vậy thì chủ thể ở đây là chủ thể không bị mất chi tiết. Cái ý là chủ thể được nổi bật nhưng không mất chi tiết các bạn nhé. Còn mất chi tiết thì nó lại khác rồi. Vậy thì chủ thể là vẫn làm sao? Vẫn rõ nét, vẫn tương quan, vẫn ánh sáng, vẫn làm sao? Vẫn chi tiết rất rõ ràng, không bị cháy. Đấy, như vậy. Vậy thì cái mẹo chụp như cái này thì nó có sẽ thông số như sau. Đây là mình sẽ chia sẻ các thông số chụp cài đặt máy khi chụp với ánh sáng tự nhiên và trong chế độ chụp mà lao cây các bạn nhé. Đó, thì các bạn có thể chụp chế độ AV hay chế độ M đều được thôi. Đấy, cái mấu chốt ở đây mà mình muốn nhắc tới các bạn để có thể ra được
cái kiểu này, đó là EV. Các bạn nắm rõ cho mình cái thanh EV nhé, thước đo sáng EV. Đấy, vậy thì EV âm đến khi nào? Âm đến khi chủ thể của các bạn không bị mất chi tiết. Ví dụ như các bạn chụp AV, chế độ chụp các bạn là chụp AV, thì ISO các bạn quan trọng nữa, điều quan trọng nữa đó là ISO của bạn là luôn luôn sẽ là gì? Luôn luôn sẽ là 100. Đấy. Còn nếu mà giả sử như một số bạn nào có cái máy ảnh các bạn mà có ISO 50 ấy, thì cũng được, càng tốt. Đấy. Vậy thì tại sao ISO thấp? ISO thấp để nó có sự tương phản rõ nét nhất trong cái tương quan giữa tối và sáng. Đây, mình xin quay lại bức hình này. Để các bạn tạo ra được những cái vệt tối sáng rõ rệt như thế này thì các bạn phải sử dụng gì? ISO thấp, ISO 50, ISO 100 hoặc 125. Không, các bạn tuyệt đối không được đẩy ISO lên. Bởi vì các bạn đẩy ISO lên thì các bạn đang nâng sáng của vùng tối. Về lúc đó thì cái vệt tối này nó không còn tác dụng nữa. Và các bạn lưu ý điều đó nhá. Vậy thì ISO thấp rồi các bạn sẽ chỉnh khẩu độ ở mức nào đủ chi tiết, ví dụ khẩu độ 2.8 chẳng hạn, khẩu độ trung bình, hoặc khẩu độ 3.2 hay gì đó. Khẩu độ đấy là tùy các bạn ha, để các bạn chi tiết của các bạn, chủ thể của các bạn được rõ nét là được. Rồi sau đó các bạn sẽ điều chỉnh làm sao? Điều chỉnh cái thước đo sáng EV, hoặc nếu các bạn chụp AV thì các bạn chỉnh thước đo sáng EV trước là cho nó âm, trở về giá trị âm, để cho cái bức ảnh của các bạn nó tối xuống ha. Còn nếu các bạn chụp M thì các bạn sẽ chỉnh tốc các bạn làm sao khi EV nó về giá trị âm đó. Vậy thì nó sẽ tạo ra được hiệu quả tốt nhất trong những cái bức hình như thế này. Đấy các bạn nhé. Đó, ví dụ như bức hình này thì tác giả có thể chụp với khẩu độ 4.0 hoặc 4.0 chẳng hạn, để cái mức độ chi tiết nó cao lên, hoặc là 5.6, tùy khẩu độ tùy, đúng không? ISO 100 và EV quan trọng là thước đo sáng. Quan trọng là thước đo sáng nó phải là âm, thì lúc đó những cái chi tiết của này, những cái vùng này nó sẽ tối xuống và chủ thể của các bạn sẽ làm sao? Lúc đó chủ thể của các bạn vẫn còn, quan trọng là chủ thể của bạn vẫn còn thấy chi tiết rõ nhé, chứ không được cháy và cũng không được tối quá. Đấy, thì lúc đó thì cái ảnh của bạn sẽ đạt hiệu quả rất là cao. Đó, thì đấy là cái chế độ chụp ánh sáng lao cây mà mình đang giới thiệu cho các bạn. Đó, thì trong quá trình các bạn xem video của mình và các bạn không hiểu hoặc các bạn muốn giải thích thêm thì các bạn có thể comment để mình có thể giải đáp cho các bạn. Vậy thì có một cái số câu hỏi là đặt ra là vậy thì tìm cái ánh sáng lao cây này ở đâu? Cái vấn đề là quan trọng là tìm cái ánh sáng lao cây ở đâu. Vậy thì mình cũng chia sẻ luôn các bạn là ánh sáng lao cây này nó sẽ bằng cái con mắt quan sát của bạn. Các bạn đi ngoài đường, các bạn nhìn ở ngoài đường, các bạn nhìn ở khắp nơi xung quanh các bạn, những cái gì nó đang hiện hữu xung quanh các bạn và các bạn quan sát được đó. Và nhờ đâu nó sẽ xuất hiện? Nhờ ánh nắng nó sẽ xuất hiện các bạn nhé. Nhờ ánh nắng xuất hiện. Ví dụ này, cái bóng đổ của các bạn đang đổ trên đường buổi trời nắng thì đấy cũng là một cái hiện tượng lao cây nó đang xuất hiện bên cạnh các bạn ha. Rồi là những cái bóng đổ, những tán cây nó đang đổ trên đường, những cái vệt của những cái mái nhà nó đang đổ trên đường, những bóng cây cầu hay những bóng của các công trình kiến trúc hay là những cái gì đó, những cái bóng đó nó tạo ra xung quanh các bạn, và các bạn có thể để được chủ thể của mình vào cái chỗ đó mà nó tạo ra cái hình ảnh ấn tượng hấp dẫn, thì lúc đó nó sẽ có hiện tượng làm vậy. Vậy thì cái quan trọng ở đâu? Quan trọng là ở cái con mắt quan sát của bạn, và các bạn nhìn nhận có tinh tế hay không. Thì cái này nó trả giá bằng kinh nghiệm các bạn nhé. Tức là các bạn đi và các bạn quan sát luôn, đơn giản thôi, có thể là những cái cánh hoa hay là những cái tán lá hay là những cái bất cứ thứ gì mà nó có thể tạo ra bóng đổ hấp dẫn mà các bạn có thể quan sát được, hoặc chính các bạn cũng có thể tạo ra được những cái bóng đổ đó. Rồi xong rồi các bạn đưa chủ thể của các bạn vào, thì đấy chính là nghệ thuật chơi lao cây. Và cái nghệ thuật lao cây này người ta có thể chụp đối với những cái hình ảnh mang tính chất cảm xúc rất cao, nó mang cho các bạn rất cảm xúc rất cao. Lúc này chủ thể của bạn đang rất là phiêu và nó hợp với những cái dạng chủ thể đang phiêu. Đây, ví dụ mình quay lại ví dụ đây như hình này, chủ thể đang rất là phiêu, đúng không ạ? Chủ thể đang rất là phiêu, đúng không ạ? Đấy, chủ thể cũng vậy, đang mang một cái tâm trạng, đó, đây cũng thế. Đây là chụp bóng lao cây các bạn nhé, bóng lao cây đó, như thế. Đây cũng vậy. Vậy thì cái này nó sao? Nó là một cái trường phái
mà rất nhiều nhiếp ảnh gia theo đuổi, bởi vì nó mang cái trường phái, mang tâm trạng, mang cảm xúc, mang ý nghĩa nghệ thuật trong đó, mà đòi hỏi người chụp hình ý phải đi tìm và phải nhìn nhận thì mới có được, chứ không phải ngẫu nhiên, chứ không hề ngẫu nhiên đâu. Cái này có sự sắp xếp, cái này có sự tư duy mới làm ra được cái điều này. Đấy, các bạn nhé. Đó, mình sẽ chia sẻ với các bạn là ánh sáng lao cây nó nằm ở cái chỗ đó. Rồi bây giờ mình sang tiếp theo cái thứ hai, cái phần thứ hai là phần ánh sáng 2K. Đấy, trong cái phần ánh sáng tự nhiên. Vậy thì ánh sáng 2K là gì? Thì cái ánh sáng 2K thì nó sẽ ngược lại hoàn toàn so với lại gì? Ánh sáng lao cây. Nó sẽ ngược lại hoàn toàn so với ánh sáng 2K. Vậy thì nó ngược lại, nó đối lập lại thôi. Vậy thì đây cũng là một cái trường phái nhiếp ảnh hay là một kỹ thuật. Đấy. Vậy thì đầu tiên nó cũng là một cái trường phái trong nhiếp ảnh, nó là một kỹ thuật ánh sáng và giảm bóng tối của chủ thể đến mức tối thiểu. Đó, nó giảm cái bóng tối hoặc là giảm cái bóng đổ, các bạn hiểu là nó nôm na là nó giảm, nó triệt tiêu cái bóng đổ đi hoặc là giảm cái bóng đổ đi. Đó. Và ánh sáng 2K này xuất hiện rất là từ lâu rồi, và ngày nay người ta dễ dàng gặp cái ánh sáng 2K này trong các chương trình hài kịch, tình huống vân vân và vân vân, đúng không ạ? Thì 2K là cũng là một cái kỹ thuật tạo ra hình ảnh có độ sáng cao. Các bạn lưu ý nhé, 2K cũng là một kỹ thuật để tạo ra hình ảnh có độ sáng cao và ít tương phản nhất. Ít tương phản tức là không nên có bóng đổ, bóng điếc thì tạo ra trên khuôn mặt của chủ thể gì cả. Đấy, mà cố gắng làm sao để cho nó ít tương phản nhất. Và tấm hình 2K đặc trưng bởi các tông màu sáng và ít hoặc là không muốn nói là hoàn toàn gần như triệt tiêu hoặc không có bóng đổ, là vấn đề như thế. Vậy thì mình xin định nghĩa lại cái 2K là gì. 2K cũng là một cái trường phái nhiếp ảnh mà rất là nhiều người theo đuổi, và gần như là ở cái nước phương Đông của mình gần như là theo đuổi hết, đặc biệt là trong cái lĩnh vực nghề ảnh cưới thì hoặc là chụp mẫu thì gần như là các bạn đang sử dụng ánh sáng 2K. Đó, thì đây là một trường phái nhiếp ảnh theo đuổi. Thứ hai đó là gì? Chủ thể của các bạn được nổi bật trong phông nền sáng và không bị mất chi tiết, các bạn nhé. Thứ hai là yếu tố thứ hai là, và nó làm sao nó luôn luôn được rất là nhiều các nhiếp ảnh gia săn đuổi. Vậy thì đây cũng là một cái kiểu mà sử dụng 2K đây. Đấy, các bạn nhìn thấy này, gần như trong những cái bức ảnh như này, gần như chủ thể của chúng ta xung quanh chủ thể chúng ta bị triệt tiêu bóng đổ đi, các bạn thấy chưa? Đó, đó như vậy đó, gần như triệt tiêu bóng đổ đi. Vậy thì lúc này mình sẽ quay lại vấn đề là ánh sáng này thì nó gần như là phổ thông, đúng không ạ? Mình thấy gặp nó thường xuyên, mình chụp mẫu cũng vậy, mà chụp cưới cũng vậy, thì nó đâu có phải là hay là gì không. Thì đây vậy thì chính đây là cái mà các bạn đang chụp hàng ngày mà các bạn có thể không nhận ra, và đây chính là ánh sáng 2K. Vậy thì ánh sáng 2K các bạn hiểu đơn giản, nó sẽ giảm thiểu đi cái phần bóng đổ ở mức tối đa, và lúc này cái chủ thể được làm sáng lên và làm nổi bật trong cái phông nền đó các bạn ha. Đó. Vậy thì cái cách chụp 2K cài đặt máy nó sẽ như thế nào? Chế độ chụp của các bạn có thể là AV hay M, như mình nói là đều tùy. Thì ISO của các bạn sẽ nâng ISO lên một chút. Tại sao lại phải nâng ISO lên? Ở đây ví dụ mình muốn nói là nâng ISO lên một chút, tầm 160, 320 để làm gì? Để cho nó giảm bớt đi cái độ tương phản. Các bạn cứ hiểu cái vấn đề ISO cho mình trong nhiếp ảnh nhé. Khi ISO của các bạn càng hạ thấp thì độ tương phản của bạn càng cao. Đây là trong trường hợp mình nói trong cái môi trường ánh sáng mạnh. Còn nếu mà cái môi trường của ánh sáng yếu của bạn thì mình không nói, bởi vì môi trường ánh sáng yếu thì chắc chắn nó sẽ không thể tạo ra được lao cây rồi. Còn lại khi trong môi trường ánh sáng yếu thì bắt buộc các bạn phải nâng ISO, đúng không ạ? Đó. Vậy thì các bạn lưu ý cho mình này, đối với chế độ chụp 2K này thì ISO các bạn sẽ nâng lên ở một khoảng là 160 đến 320. Còn trong trường hợp chụp tối đêm thì hay là trong căn phòng tối thì mình không nói nhé, còn tăng lên nữa ha. Khẩu độ các bạn ở mức tùy ý của các bạn thôi. Ví dụ là mình ví dụ 280. Mấu chốt thứ hai đó là EV. Lúc này là các bạn sẽ EV dương. Đến khi chủ thể không bị cháy và không bị mất chi tiết thì thường là như thế này.
khi các bạn EV các bạn nâng dương ở đây mình có nghĩa là cái thước đo sáng của bạn ấy không phải là nâng lên quá cao, nó không phải là quá là dương 1 dương 2 mà nó có thể là nâng lên là cộng 1/3 cộng 2/3 thôi. Thì với những cái điều kiện đó thì khi các bạn nó sẽ cho ra cái bức ảnh của bạn là sao, nó sẽ sáng và nó sẽ giúp các bạn nó đều sáng hơn. Đấy, thì các bạn chú ý những cái vấn đề này cho mình. Đấy là ánh sáng 2 cây. Vậy thì các bạn cứ hiểu là ngược 2 cây sẽ ngược lại với lao cây. Lao cây thì làm sao? Chủ thể sẽ được nổi bật trong khung nền tối, còn thằng 2 cây là chủ thể sẽ nổi bật trong khung nền sáng. Lao cây là độ tương quan tương phản hình ảnh sẽ được trở nên rõ nét, có nghĩa là ISO thấp, thì cái thằng này là gần như giảm thiểu đi tối đa cái độ tương quan tương phản trong bức hình, và gần như là ISO sẽ nâng lên, và lúc này độ tương phản sẽ giảm đi mức tối đa. Đấy, nó sẽ ngược lại, và cả hai đều là gì, một trường phái trong cả hai đều là trường phái trong nhiếp ảnh mà rất nhiều người đang theo đuổi, đang chụp. Thì đấy chính là ánh sáng lao cây và ánh sáng 2 cây các bạn nhé. Rồi. Tiếp theo đến cái loại thứ 3 là loại ảnh ngược sáng Stealthy. Cái loại này thì nó tạo ra cái ánh sáng hấp dẫn lắm đây, thì bây giờ mình cũng nói luôn. Vậy thì ảnh ngược sáng là gì? Ảnh ngược sáng là những bức ảnh được tạo nên bởi những hình khối màu tối nổi bật trong phông nền sáng hoặc là màu sáng nổi bật trong phông nền tối. Và nói một cách cụ thể là trong ảnh ngược sáng, chủ thể của bức ảnh sẽ trông như một khối tối đen và được loại bỏ bởi các chi tiết để tạo ra sự tương phản mạnh mẽ giữa nền và chủ thể xung quanh. Rồi, vậy thì ảnh ngược sáng là mình xin phép ở đây là chia ra làm 2 thể loại. Thể loại thứ nhất là ảnh ngược sáng lấy bóng và lấy hình tượng. Thể loại thứ nhất là ảnh ngược sáng lấy bóng và lấy hình tượng. Này, nó là loại này ha. Đó. Thể loại thứ hai là ảnh ngược sáng nhưng mà mình vẫn muốn thấy được rõ chi tiết. Đấy, cái loại này mới hay này ha. Rồi, bây giờ mình sẽ đi vào. Thứ nhất là ảnh ngược sáng. Cái đầu tiên là ảnh ngược sáng lấy bóng lấy hình tượng. Đấy, ảnh ngược sáng lấy bóng lấy hình tượng. Và thì cái này ấy, nó gần giống với lại lao cây. Các bạn chú ý mình, nó gần giống. Và thầy mình không nói như nó chỉ điều chỉnh một chút thôi. Đó. Vậy thì khi người chụp muốn tạo hình tượng nghệ thuật cho chính chủ thể của mình hoặc với tất cả mọi bối cảnh xung quanh, và cần tìm khu vực chênh sáng tốt để thực hiện điều này. Khu vực chênh sáng tốt là đâu? Ví dụ riêng bình minh và hoàng hôn thì mình không nói rồi các bạn nhé. Đó. Vậy thì nó nằm ở đâu? Hôm nay trời nắng, các bạn đang đứng ở cửa sổ nha các bạn, cửa sổ kính nhé nhà các bạn, và ở bên ngoài là trời nắng, thì các bạn đang đứng ở trong phòng, thì các bạn đang đứng cạnh cửa sổ, thì các bạn đang làm sao? Đang đứng ở khu vực chênh sáng và tối rất là mạnh. Đó, thì bên ngoài trời nó sáng mà, còn các bạn đứng trong phòng nó tối mà, thì đó. Hoặc là các bạn đang đứng dưới tán cây, bóng đổ của tán cây mà ngoài trời thì sáng mạnh, bên trong là tối, nó bóng đổ rồi. Đó là khu vực chênh sáng tốt để thực hiện cái điều này. Cái thời gian thì bình minh hoàng hôn là không thể bỏ qua rồi. Còn cái vừa xong mình nói đó các bạn có thể tìm thêm ở khu vực cửa sổ. Đây này, cái trường hợp mình ví dụ đó là cái này đây này. Đó, nơi này, ví dụ như nơi này, đây cũng là khu vực, đây chính là cái đây chính là cái ảnh ngược sáng đây này các bạn nhé. Đây chính là ảnh ngược sáng này nó tạo ra. Đây là cạnh cửa sổ đấy, bên ngoài trời đang bình minh hoặc là đang ánh sáng đang, mình không có nói bình minh hoàng hôn ngoài này, mà đây là bên ngoài trời đang sáng, còn chủ thể của mình đang ở trong cái căn phòng mà nó trong bóng tối. Đây chính là lao cây, và đây cũng chính là ảnh ngược sáng đây. Cái này thì các bạn thấy thường xuyên đúng không ạ? Bây giờ mình rõ ra ha. Đó. Còn lại cái thời gian lý tưởng bình minh và hoàng hôn thì không thể nói rồi, không thể bỏ qua rồi. Đây, bình minh hoàng hôn nó tạo ra những cái hình tượng như thế này cực đẹp. Đây là hình cưới của Nobakachi các bạn nhé. Đấy, đây chỉ nói chung là như thế này thì quá xuất sắc rồi đúng không ạ? Đấy, nó tạo ra những cái hình tượng nghệ thuật như này thì quá là hấp dẫn đúng không? Đấy, đây những hình tượng nghệ thuật. Vậy thì cái hình tượng nghệ thuật này thì các bạn có thể đi săn đi tìm, hoặc là đời thường, hoặc là các bạn có thể set up. Đây là set up thôi, đây là set up này. Đó, đây là set up này. Đó, đây là set up này, đây là set up này. Đó,
đây là cũng có thể là setup hoặc cũng có thể là tự nhiên, đúng không ạ? Đấy, thì các bạn có thể tự sắp xếp cái này. Và nó lý tưởng nhất thì ở đây mình xin phép lý tưởng nhất đó là bình minh, thời gian là bình minh hoặc là hoàng hôn, nó để tạo ra được cái ánh sáng này nó hấp dẫn hơn, đúng không ạ? Đó. Vậy thì làm thế nào để chụp ra được cái kiểu như thế này, đúng không ạ? Làm thế nào, vấn đề như thế nào? Rồi, với điều kiện bình minh hay hoàng hôn hoặc là trường hợp như thế này luôn các bạn nhé, thì bây giờ cài đặt máy như thế nào? Các bạn vẫn có thể chụp ở trong chế độ AV hoặc là chế độ M, chế độ chụp tùy ha. Vấn đề tiếp theo là ISO phải thấp, nó giống đúng như lau cây thôi, nó giống đúng như set lau cây, nó chỉ khác một chút ở đây là điểm nhấn khác chỗ nào mình sẽ nói. Đó. ISO chụp AV hoặc M tùy ý. ISO thấp là ISO 100, đúng không ạ? ISO 100 này một điểm đầu tiên này. Cái thứ hai là khẩu độ đóng, là các bạn chú ý cho mình, cái thứ hai là khẩu độ đóng lại để nó độ sâu chụp ảnh nó lớn hơn, nó dày hơn, để chín hơn. Cái vấn đề đóng khẩu để làm gì? Để cái background phía sau này nó chín hơn, nó được chi tiết hơn. Chứ còn các bạn mở khẩu thì nó vẫn tạo ra được, nhưng mà nó sẽ bị xóa phông, nó sẽ xóa mờ, nó sẽ không còn cái độ chín phía sau này nữa ha các bạn nhé. Lưu ý cho mình cái điều đó. Như bức hình này là phía sau nó đang được, tức là đang mở khẩu này, nó mở thì mở trung bình thôi chứ khoảng 2.8 thôi, bởi vì làm sao cái mây phía sau đang mờ như này nó không rõ, nhưng cái mây phía sau các bạn đây nó rất là rõ chi tiết. Đấy, thì có nghĩa là khẩu độ nên đóng lại. Cái mấu chốt tiếp theo đó là EV vẫn âm. Đấy, thì mình đã nói với các bạn rồi, nó vẫn y chang như cái gì, nó vẫn y chang như trường hợp các bạn chụp lau cây thôi. Vậy thì khi các bạn nắm được lau cây thì các bạn chơi cái này dễ dàng thôi, cái gì mà có gì đâu khó đâu, đúng không ạ? Vậy chẳng qua là khi có hiểu, chúng ta có hiểu được vấn đề khi chụp hay không. Khi mình hiểu được vấn đề rồi thì mình giải quyết vấn đề nó rất là dễ, hoặc mình áp dụng nó rất là dễ, đúng không ạ? Rồi, nếu là hoàng hôn hoặc bình minh, mình có nhấn mạnh cái chỗ này, nếu là hoàng hôn hoặc bình minh thì các bạn tăng thêm giá trị K để K lên. Đấy, K, cái giá trị K là gì? Đây chính là giá trị của white balance, cân bằng trắng các bạn nhé. Mình sẽ đẩy cái giá trị K này cao lên 7.000, 8.000, 8.500, thậm chí có thể là lên 9.000 để cho nó vàng ươm nên chẳng hạn. Thì các bạn tăng K lên để làm gì? Để cho cái bức ảnh của các bạn đây này nó đạt hiệu quả về cái độ vàng chín của bức hình này. Đây các bạn nhé, nó đạt hiệu quả với gì. Và lúc này bạn có thể set thêm BKT. BKT chính là cái bù màu. Nếu các bạn nào ở đây, các bạn nào mà chưa rõ về hai cái chỗ này, nếu các bạn ở đây các bạn nào chưa biết về này thì các bạn có thể xem video, các bạn có thể xem video của mình và cái chỗ set hướng dẫn set chỉnh máy Canon trước khi chụp ấy, mình sẽ có để trong cái phần đây là cái phần mô tả nó đang nổi lên đây này. Các bạn có thể xem một cái video đó để setup cái này các bạn nhé. Đó, vậy thì chốt lại vấn đề là để chụp cái kiểu ảnh ngược sáng lấy bóng và lấy hình tượng này thì các bạn cần chụp như thế nào? Cái mấu chốt chính đó vẫn là EV cho mình, EV âm, nó giống y chang như chụp lau cây. Khẩu độ các bạn đóng lại để nó chín, nó sâu cái trường ảnh. ISO thấp để tăng cái độ tương phản. Và nếu là bình minh hay là hoàng hôn thì các bạn sẽ tăng K và set thêm BKT. BKT nó sẽ kéo các bạn, cho các bạn ra cái kiểu như thế này. Đó, trời xanh tím hay là tím đỏ hay là tím vàng hay là xanh vàng như nào đó thì có thể set thêm BKT. Đó các bạn nhé. Đó. Rồi mình tiếp tục sang cái thứ hai, đó là cái ảnh ngược sáng thấy chi tiết. Cái này thì rất là nhiều bạn thích thú và theo đuổi. Vậy thì khi người chụp mà vừa muốn lấy ánh nắng của hoàng hôn hay là bình minh, lại vừa muốn thấy sáng mặt của chủ thể, thì các bạn chú ý cho mình cái như thế này. Đây, mình xin ví dụ hình ảnh trước rồi mình sẽ đi đến cái chi tiết sau. Đấy ạ, đó, đây, trường hợp như này. Mình khi các bạn đi chụp mẫu và có những cái shot hình là bức ảnh Hà Nội phố, các bạn có những cái shot hình chụp mẫu và ánh nắng như thế này thì quá tuyệt vời, đúng không ạ? Là của bức ảnh này của Kỳ Nguyễn, đó, như thế này thì quá tuyệt vời. Vậy thì mình sẽ cách setup như sau. Đó. Cái đặt máy ở chế độ 2K nó giống với lại 2K các bạn nhé. Có nghĩa là đã giống với 2K thì các bạn chú ý cho mình là cái gì? Là cái EV. Đây, EV lúc này là EV dương. Rồi,
ISO của các bạn sẽ đẩy lên một chút cho mình, nó sẽ rơi vào khoảng là ở 160 320 giống như 2K. Tại sao lại ISO lên thì mình đã nói rồi, để cho nó đỡ chênh cái tối và sáng, độ giảm bớt cái sự tương phản đi. Rồi khẩu độ lúc này các bạn sẽ là khẩu độ xin lỗi, ở đây là không phải khẩu độ đóng đâu các bạn nhé, khẩu độ các bạn mở ra một chút. Có nghĩa là ví dụ mình đang nói ví dụ như các bạn trường hợp như này, với cái khẩu độ lúc này nó cũng khá quan trọng. Ví dụ như các bạn đang dùng cái lens 85 1.8 đi, các bạn chụp mẫu như thế này. Đấy, ví dụ các bạn đang chụp mẫu mẫu này với cái lens là 85 1.8 thì các bạn có thể chụp với khẩu độ là 1.8 đúng không ạ? Nhưng mà mình không khuyến khích các bạn chụp ở khẩu độ 1.8 đâu. Vì sao? Vì như thế này, ví dụ như bức hình này đi, mình sẽ bị ví dụ như bức hình này của bạn Kelly Nguyễn, mình xin phép mình lấy bức hình để mình phân tích các bạn nhé. Có nghĩa là khi các bạn chụp mở khẩu quá lớn thì cái độ xóa phông của bạn đằng sau rất là cao đúng không? Tức là trường ảnh mỏng nó sẽ xóa phông đằng sau rất là cao, thì cái đấy tức là cái độ nếu mà các bạn hôm nay các bạn gặp phải trời nắng vàng vàng rõ rệt luôn ấy thì nó sẽ đạt hiệu quả như thế này, nó vẫn đạt hiệu quả như thế này, nhưng phải ví dụ như cái nắng không được hoặc là nắng yếu đi, hoặc là không được vàng ấy, không được vàng nữa thì các bạn sẽ không còn thấy được cái này nữa. Đó. Vậy thì bởi vì sao? Tính chất của cái khẩu độ mỏng thì nó sẽ xóa mờ đi, nó xóa mờ đi nhiều quá thì nó sẽ làm mất đi cái trường độ chín của cái bầu trời phía sau. Đấy, thì mình khuyến khích các bạn là ví dụ như các bạn chụp ở cái lens 85 1.8 thì các bạn có thể đẩy lên để khẩu lên tầm 2.5 2.8 các bạn chụp. Lý tưởng nhất thì vẫn là 2.8 để các bạn chụp. Đấy, như bức ảnh này vậy, nó sẽ xóa mù hết những cái thứ xung quanh này đi. Thì nó tất nhiên nó vẫn đạt hiệu quả như này, nhưng mà mình khuyến khích là để cái chi tiết nó tốt, để cái vùng chi tiết nó tốt thì các bạn nên làm sao tăng khẩu lên một chút thôi nhé, chứ không nên tăng nhiều quá đâu Và các bạn muốn thấy cái độ chín ở phía sau ấy, thì nó khi các bạn tăng khẩu lên thì nó sẽ rõ rệt hơn, nó sẽ tạo hiệu quả cái nắng nó ổn hơn, đúng không ạ? Đấy, thì các bạn lưu ý cho mình như này. Và đã là hoàng hôn hay bình minh thì các bạn vẫn luôn phải làm sao, phải tăng cái giá trị K lên. Chứ còn nếu các bạn để ở K 5.500 5.600 hoặc là để auto white balance thì chắc chắn là các bạn không bao giờ các bạn có được những cái bức ảnh, những cái shot như thế này đâu, shot nắng như nào này đâu. Bởi vì sao? Bởi vì là trong cái máy nó sẽ tự cân bằng và nó sẽ triệt tiêu đi, sẽ triệt tiêu cái gọi là cân bằng trắng mà, nó sẽ triệt tiêu cái nắng vàng này đi. Nếu các bạn để chế độ auto không bao giờ nó có cái chế độ vàng như này được. Đó. Vậy thì có một cái yếu tố nữa là khi các bạn chụp như này ấy, thì cái chủ thể thường sẽ đứng ở quay mặt về phía mình và cái ánh nắng đây. Các bạn ví dụ mình phân tích cái hình này cho mình. Hình này thì xin lỗi các bạn, hình này đã được qua xử lý, tức là đã làm sáng mặt lên rồi nhé. Mình chắc chắn một cái điều là khi mà bức hình chụp ban đầu thì sẽ không được ánh sáng như này đâu. Cho dù các bạn có hỗ trợ tấm hát sáng. Đấy, thì đấy, tấm hát sáng cũng là một cái lý tưởng để giúp cho các bạn là làm sáng mặt lên. Bây giờ mình cũng nói luôn cái cách làm sáng mặt này. Tức là khi các bạn đang chụp chế độ này thì mặt trời này, chủ thể và mình, thì cái chủ thể của mình sẽ quay mặt về phía mình, thì thường là sẽ do bóng đổ của cái ánh nắng mặt trời tạo ra đường thẳng như này thì nó sẽ tạo ra cái vùng tối trên khuôn mặt. Đấy. Và thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn là làm thế nào để cho cái chủ thể của mình nó sáng mặt lên. Thì cái điều kiện thứ nhất đó là phải EV dương thì nó sẽ sáng mặt lên. Đấy. Còn những cái trường hợp như này nó rất là phổ thông và nó rất là cuốn hút đến cái người xem, hoặc là cuốn hút các bạn mẫu chụp hình, nó tạo ra những cái ánh sáng rất là đẹp, rất là hấp dẫn đối với ánh nắng. Và ánh nắng ấy, mình xin phép cũng nói luôn chỗ này, đối với lại trong trường hợp chụp ảnh ngược sáng, vì khi cần ánh nắng mà thì đó là ánh nắng hoàng hôn và bình minh, người ta gọi là giờ vàng, đúng không ạ? Đấy, thì mình cần phải quan tâm đến cái giờ vàng. Giờ vàng là gì? Giờ vàng là lúc mà sau khi mặt trời mọc một tiếng và
trước khi mặt trời lặn 1 tiếng. Đây các bạn chú ý cho mình cái giờ vàng này các bạn nhé. Rồi trường hợp thứ tư đó là trường hợp mà ảnh đen trắng black white. Thì tại sao mình lại đưa cái ảnh đen trắng vào trong cái ánh sáng tự nhiên? Đây là một cái vấn đề mà mình cũng muốn nói với các bạn ở chỗ này ha. Thì ảnh đen trắng ấy, ảnh đen trắng là một cái nghệ thuật. Đây là một nghệ thuật, nó cũng giống như là lao cây hay là hai cây là một trường phái, thì ảnh đen trắng cũng là một trường phái trong nhiếp ảnh. Và đen trắng ở đây không phải là màu. Mình khẳng định với các bạn, nếu bạn am hiểu sâu về trong nhiếp ảnh thì đen trắng không phải là màu, và đen trắng là ánh sáng. Đó, đen trắng là ánh sáng. Vậy thì và đúng là ngày xưa thì khi chưa có máy ảnh về màu, chỉ có máy phim nhựa thôi ấy, chỉ có đen và trắng thôi ấy, thì cái người nhiếp ảnh hay người quay phim mà người ta muốn mô phỏng được tốt nhất cái cảm xúc và cái tâm trạng và cái chất liệu đang hiện hữu trước mắt chúng ta nhìn thì đều là sử dụng bằng ánh sáng hết. Thì thành ra là người ta mới quy rằng là đen trắng nó cũng là một cái ánh sáng tự nhiên. Và khi mình kiểm soát cái người chụp ấy, kiểm soát được cái ánh sáng tự nhiên tốt nhất thì nó sẽ mô phỏng được cái đen trắng, nó sẽ mô phỏng được rõ nhất. Ảnh đen trắng là gì? Ảnh đen trắng là vĩnh cửu, hay nói một cách khác, nó sẽ không bao giờ bị lỗi thời theo thời gian. Khi chụp ảnh đen trắng, người ta thường sử dụng cái biểu đồ John Stamp. John Stamp là cái biểu đồ này các bạn thấy nhá. Biểu đồ John Stamp. John Stamp là kỹ thuật nhiếp ảnh được phát triển bởi Ansel Adams và Fred Ansel vào những năm 1939, 1940. Ngày xưa trong thời đại phim nhựa chưa phát triển lắm thì họ đã đưa ra một cái hệ thống gồm 11 vùng trị số, và từ 0 đến 10 là 11 vùng trị số. Đấy, ha. Trong đó cái chỗ trị số 0 được xem như là vùng đen tuyệt đối, và vùng số 10 gọi là vùng trắng tuyệt đối không chi tiết, và vùng số 5 là vùng đặt trị số thời chụp. Đấy, đây là mình có chú thích ở đây. Đấy, vùng 0 là vùng tối đen tuyệt đối. Vậy thì để một bức ảnh ấy, theo cái thời đó người ta hiểu rằng là để một bức ảnh mà các bạn đạt được cái gì, đạt được cái độ tương quan hay độ tương phản về đen trắng tốt nhất, thì trong bức ảnh của bạn có đủ được giá trị của biểu đồ John Stamp này. Vậy thì khi nào thì mình nên sử dụng cái ảnh đen trắng? Thì đây cũng là cái yếu tố mà các bạn lưu ý khi mà các bạn muốn sử dụng chụp ảnh đen trắng. Trong cái bất cứ máy ảnh nào, máy Canon, máy Nikon hay máy Sony đều có cái chế độ là chụp ảnh đen trắng. Máy Sony và Nikon thì cái chế độ là BW, còn máy Canon là chế độ monochrome, là ảnh đen trắng. Vậy thì khi nào có 4 cái yếu tố để các bạn áp dụng trong trường hợp đen trắng như sau. Thứ nhất, đó là độ tương phản giữa hình khối và chủ thể. Đấy, một trong những cái phần tạo ra cái nền tảng ảnh đen trắng đó là toàn bộ tấm hình dựa trên cái sự tương phản. Vì lý do này, tìm những chủ thể có đường nét, hình khối mạnh, sắc, mà bóng thường là làm nổi lên hình khối, ta phải chú ý đến cả những cái vùng tối và vùng sáng. Thì cái độ tương phản và hình khối của chủ thể này thì các bạn tìm hiểu và các bạn xem lại cái yếu tố thứ nhất là yếu tố lao khẩy. Thứ hai đó là tông màu. Ảnh đen trắng thực chất là bao gồm một dải các sắc độ màu xám từ sáng, trắng, tối ha. Thường thì ta sẽ tìm một chủ thể, và khi chuyển sang đen trắng thì trắng đen ấy, thì tông màu sẽ trải dài từ trắng đến đen. Nhưng một chủ thể sáng hai cây hoặc chủ thể tối lao cây vẫn cho ta những cái tấm ảnh đẹp. Ok, thì cái tông màu này các bạn cần chú ý như vậy ha. Tiếp theo đó là chất liệu, tức là những vật thể có chi tiết rõ ràng, những hoa văn họa tiết, ví dụ như một tảng đá, lá cây hoặc mây trời, hoặc là một cái gì đó làm tăng thêm chiều sâu cho bức ảnh. Đấy. Sử dụng nguồn sáng bên mạnh sẽ giúp cho các bạn nổi lên các họa tiết của chủ thể của vật thể đó. Đấy, tức là bạn quan tâm đến chất liệu. Thứ tư là cái bố cục. Ảnh đen trắng cần có bố cục mạnh để tạo hiệu quả tốt và tìm những đường và vật thể khung cảnh để làm nên những đường dẫn. Đó. Vậy thì cái vấn đề ở đây là những cái chủ thể tốt trong khi các bạn chụp ảnh đen trắng. Và có một cái yếu tố nữa mà ở đây là mình
góp ý với các bạn thôi. Có nghĩa là cái cảm xúc trong ảnh đen trắng ấy, là nó vô cùng quan trọng. Vậy thì khi nào khi các bạn tìm được cái độ tương phản rõ rệt này, khi các bạn có được cái tông màu chất liệu tốt này, các bạn có một bố cục chắc này, và các bạn có được cái cảm xúc. Vậy thì mình xin ví dụ sang bên này cho các bạn thấy được những cái cảm xúc. Đây là những bức ảnh ví dụ cho các bạn về ảnh đen trắng. Hầu như là những nhiếp ảnh gia mà người ta chụp những bức ảnh đen trắng thì người ta sẽ xoáy sâu vào cái cảm xúc và cái tâm trạng của chủ thể mà người ta muốn diễn đạt. Một cảm xúc rất là tốt, một cảm xúc rất là feel của chú rể. Độ tương quan trở nên rõ nét để tạo ra hình khối. Ánh sáng, các bạn chú ý ánh sáng nha, một bên sáng bên tối rất rõ nét. Rồi đó, cảm xúc nó được đẩy lên trong những bức hình này rất là cao. Đây, những cái giọt nước mắt đặt trên má, trên cánh tay đó. Hạnh phúc đó. Thì đây chính là những cái mà người ta muốn truyền đạt đến. Vậy thì mình xin quay lại một chút về cái vấn đề ảnh lao cây. Đây này, ảnh lao cây này, người ta cũng chơi ảnh đen trắng rất là nhiều. Vậy thì nó cũng na ná một điều, giữa lao cây với ảnh đen trắng nó có sự mâu thuẫn với nhau. Đấy, thì nếu các bạn tìm được cái sự dung hòa của hai thứ này và điểm tương quan giữa hai thứ này thì mình tin chắc là cái bức ảnh của bạn sẽ có cảm xúc hơn rất là nhiều. Đấy là những cái vấn đề và những cái kiến thức mà mình biết được về cái ánh sáng tự nhiên để mình chia sẻ lại cho các bạn. Thì các bạn nếu các bạn thấy hay thì các bạn nhớ like cho mình và subscribe kênh của mình để mình sẽ có động lực mình ra những cái video tiếp theo. Còn nếu các bạn thấy rằng là có những điều mà mình nói chưa đúng, hoặc là mình chia sẻ chưa đúng, hoặc là các bạn có góp ý thêm thì các bạn cứ comment cho mình biết để mình có rút kinh nghiệm, và tất cả các bạn khác cũng rút kinh nghiệm. Đấy là toàn bộ những cái mình chia sẻ với các bạn trong cái video clip ngày hôm nay. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mình xin phép được dừng video tại đây. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.